Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Phật giáo và thế giới hiện đại. Tập 3, tức là vì mình hay vì người khác. Trong tập trước, chúng ta đã nói về 3 tầng lợi ích mà Phật Pháp mang lại, từ an ổn trong đời sống hiện tại, đến nền tảng cho tương lai lâu dài, và cuối cùng là mục tiêu giải thoát rốt ráo. Nhưng khi nói đến tu tập, một câu hỏi quan trọng vẫn còn bỡ ngỡ. Tứ là để lo cho bản thân mình, hay tư là để mang lại lợi ích cho người khác? Trong tập này, chúng ta sẽ cùng nhìn lại cách Phật Pháp trả lời cho câu hỏi đó. Khi nói đến tu tập, một trong những câu hỏi thường xuyên xuất hiện là: tư là để lo cho bản thân mình, hay tư là để giúp người khác? Có người cho rằng tu tập là việc cá nhân, ai tự người nấy lo, miễn sao tâm mình an là đủ. Lại có người cho rằng nếu chỉ lo cho bản thân mà không quan tâm đến người khác thì đó là ích kỷ, không đúng tinh thần đạo. Chính từ sự phân vân này mà nhiều người nhìn Phật Pháp với một sự nghi ngại, cho rằng con đường tu tập rốt cuộc chỉ là một cách rút lui khỏi trách nhiệm với đời sống xung quanh. Nhưng nếu nhìn kỹ vào cách Đức Phật trình bày Phật Pháp, có thể thấy rằng vấn đề này đã được Ngài nói đến rất rõ ràng. Trong kinh điển, Đức Phật từng phân biệt bọn hạng người. Có người không tu tập cho mình, cũng không tu tập cho người khác. Có người chỉ tu tập cho lợi ích của người khác, mà bỏ quên chính mình. Có người chỉ chăm lo tu tập cho bản thân, nhưng không quan tâm đến lợi ích của người khác. Và hạng người được Đức Phật đánh giá cao nhất là người vừa tu tập cho chính mình, vừa tu tập cho lợi ích của người khác. Cách phân loại này cho thấy một điều rất quan trọng. Phật Pháp không đặt tu tập cá nhân và lợi ích của người khác vào thế đối lập. Ngược lại, hai điều này có mối quan hệ rất chặt chẽ với nhau. Một người tâm còn đầy tham, sân, si thì dù có ý muốn giúp người, kết quả mang lại thường cũng rất hạn chế, thậm chí đôi khi còn gây thêm khổ đau. Ngược lại, một người chỉ chăm lo cho sự an ổn của bản thân mà không để ý đến ảnh hưởng của mình đối với người khác, thì sự tu tập ấy cũng chưa trọn vẹn. Phật Pháp chỉ ra rằng, muốn thực sự lợi mình và lợi người, thì trước hết phải bắt đầu từ sự chuyển hóa nơi chính tâm mình. Khi thấm được giảm bớt, con người không còn quá bị cuốn theo chiếm hữu và hơn thua. Khi sân được lắng dịu, cách phản ứng với người khác trở nên mềm mại hơn. Khi xí được soi sáng bằng chánh niệm và trí tuệ, con người bớt hành động trong vô minh và xung động. Chính sự chuyển hóa này, dù không cần tuyên bố hay phô trương, từ nó đã tạo ra ảnh hưởng tích cực đến những người xung quanh. Theo tinh thần Phật Pháp, tu tập không phải là một hành động tách rời khỏi đời sống xã hội. Tu tập là học cách sống giữa đời mà không để tâm bị cuốn trôi bởi những phản ứng bất thiện. Một người biết giữ giới, biết chánh niệm, biết tỉnh thức trong lời nói và hành động, thì tự nhiên trở thành một người đáng tin cậy, ít gây tổn hại, và mang lại cảm giác an ổn cho môi trường xung quanh. Như vậy, lợi ích cho người khác không đến từ những hành động lớn lao, mà đến từ chính sự vững vàng và trong sáng của tâm. Đức Phật cũng nhấn mạnh rằng, việc tu tập cho bản thân không hề mâu thuẫn với tinh thần từ bi. Trái lại, từ bi chân thật chỉ có thể sinh khởi khi tâm đã được rèn luyện. Một tâm còn đầy bất an, đầy sợ hãi và chấp thụ thì rất khó có khả năng thương yêu người khác một cách bền vững. Vì vậy, trong Phật Pháp, việc chăm lo tu tập cho chính mình không phải là ích kỷ, mà là điều kiện cần thiết để có thể thực sự mang lại lợi ích cho người khác. Ngược lại, nếu chỉ chăm tu tập cho bản thân mà không mở rộng tầm nhìn ra ngoài, người tư rất dễ rơi vào sự khép kín và tự mãn. Khi ấy, tu tập trở thành một dự án cá nhân nhằm tìm kiếm cảm giác dễ chịu cho riêng mình, chứ không còn là con đường đoạn trừ gốc rễ khổ đau. Phật Pháp không cổ vũ cho kiểu tu tập như vậy. Phật Pháp luôn đặt sự chuyển hóa cá nhân trong mối liên hệ với thế giới xung quanh, bởi con người không tồn tại một cách tách biệt. Chính vì thế, Đức Phật dạy rằng người tu tập đúng đắn là người vừa biết chăm sóc tâm mình, vừa ý thức rõ về ảnh hưởng của mình đối với người khác. Khi tâm ấn, lời nói tự nhiên hòa nhã. Khi tâm sáng, hành động tự nhiên có chuồng mực.
Khi không còn bị tham sân chi phối mạnh mẽ, con người không còn là nguồn phát sinh khổ đau cho người khác. Đây chính là cách mà Phật Pháp kết nối việc tu tập cá nhân với lợi ích chung, mà không cần phải thông qua bất kỳ khẩu hiệu hay lý tưởng trừu tượng nào. Nhìn theo hướng này, có thể thấy tu tập theo Phật Pháp không phải là trốn tránh đời sống, cũng không phải là gánh vác đời sống bằng sự hy sinh mù quáng. Tu tập là học cách sống đúng, sống tinh, sống có trách nhiệm với cả bản thân và người khác. Khi mỗi cá nhân biết quay về chuyển hóa tham, sân, si nơi chính mình, thì xã hội tự nhiên trở nên bớt xung đột, bớt bất an và bớt khổ đau. Trong tập tiếp theo của series Phật Pháp và Thế giới hiện đại, chúng ta sẽ đi vào một nền tảng rất quan trọng của con đường tu tập, đó là những nguyên tắc đạo đức căn bản, thường được gọi là các giới, và vì sao Phật Pháp xem đây là nền móng, không thể thiếu cho cả người xuất gia lần người sống giữa đời. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.